Vietnam has a toxic legacy of chemical storage facilities and stockpiles of crop protection chemicals. They have contaminated groundwater and living areas. They have damaged human health, bringing widespread visibility and even death. People are worried and still suffering. This is the story of the persistent organic pollutants, or POPs, that have remained in Vietnam for almost half a century. Theo thống kê của chúng tôi năm 2010 thì hiện nay Việt Nam có khoảng hơn 1.153 cái điểm ô nhiễm tồn lưu do hóa chất thuốc bảo vệ thực vật dạng POP. Trong đó thì có 289 kho chứa hóa chất thuốc bảo vệ thực vật tồn lưu và hơn 800 cái khu vực môi trường bị ô nhiễm do hóa chất thuốc bảo vệ thực vật. This is the household of Mr. Bui Quoc Nun in Ha Tinh province. The family lives in one of the remaining hotspots for crop protection chemicals in Vietnam. Sau khi một thời gian thì gia đình đau ốm nhiều, vợ thì là bị ốm đau, hơn nữa thì là bị ung thư vú, do bị chất độc. Con thì sinh ra rồi thì cũng đau ốm và bản thân tôi cũng bị thần kinh, nên cuộc sống hết sức là vất vả. Việt Nam đã cùng Quỹ Môi trường toàn cầu thông qua chương trình phát triển Liên Hợp Quốc để xây dựng cái dự án tăng cường năng lực nhằm loại bỏ thuốc bảo vệ thực vật tồn lưu dạng POP tại Việt Nam. Đó cũng là một cái phần dự án để chúng tôi thực hiện và triển khai cái kế hoạch hành động quốc gia thực hiện Công ước Stockholm. Between 2010 and 2015, a UNDP and government project has helped to tackle the chemical stockpiles in the most affected cities and provinces. It has helped build Vietnam's ability to eliminate POP stockpiles. Và đặc biệt đã ban hành một cái quy chuẩn về xử lý hóa chất bảo vệ thực vật mà theo cái mục đích sử dụng đất. Và đây là một cái cách tiếp cận rất mới trong cái công tác xử lý, đào tạo cho hơn 300 cán bộ về quản lý môi trường tại các sở tài nguyên môi trường cũng như là các cái huyện trên địa bàn các cái tỉnh, thành phố mà có cái hiện trạng ô nhiễm thuốc bảo vệ thực vật, tiêu hủy được là hơn 700 tấn cái thuốc bảo vệ thực vật và các cái loại đất nhiễm nặng mà chúng tôi gọi là chất thải POP. Thì đây là một cái đầu ra rất là quan trọng và có dẫn đến được là hơn 1.000 người dân được an toàn và được thoát khỏi các cái rủi ro phơi nhiễm thuốc bảo vệ thực vật. While these areas were once known as chemical hotspots, now green life is beginning to bloom. Contaminated lands and rainwater have been treated. Vetiver grass has been planted, a type of grass that can treat contamination and is good for the environment. The green returns to once contaminated lands. Từ nay trở đi thì chúng tôi có đầy đủ sức khỏe và an tâm sản xuất, lao động để xây dựng quê hương giàu mạnh. In the past 5 years, many difficulties and challenges had to be overcome, but the project has brought hope for people living in contaminated areas. The road ahead is still long, with much work still to do. It is vital that government ministries and agencies work together to completely eliminate poisonous POPs from Vietnam. It's very important to continue integrating the cleanup, treatment and remediation activities with the overall land use planning and a national framework. And we hope the government will continue to prioritize remediation work in various national budgetary frameworks and local level plans. This would also require a good private-public partnership, and I think there's already good practices in bringing in businesses in addressing some of these issues, in cleaning up the sites for safe commercial activity.